Hẳn là nhiều người trong chúng ta sẽ rất thắc mắc là vũ trụ được tạo ra như thế nào, hay thực chất ai là người đã sáng tạo ra nó. Theo như người dân Trung Quốc, truyền thuyết của vũ trụ thực chất là do thần Bàn Cổ sáng tạo ra. Đây là một trong những vị thần được thờ phụng và tôn trọng nhất trong lịch sử của người dân Trung Hoa. Vậy Bàn Cổ là ai? Và quá trình khai thiên lập địa đã diễn ra như thế nào? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong video này nhé. Trước khi đất trời được tạo ra thì vũ trụ thời bấy giờ chỉ là một mớ hỗn độn, chỉ toàn đá bay lơ lửng, không khí, ánh sáng, nước hay gió đều không có. Khi ấy trời và đất vẫn còn gần nhau, mọi thứ còn sơ khai chưa có sự sống. Nhưng có một hòn đá được chiếu diệu khí âm dương trong thời gian dài, hấp thụ được tinh hoa của vũ trụ. Qua tác động của thời gian và luồng khí âm dương đất trời, hòn đá trở thành một bào thai người. Thai người được tròn 10 tháng 16 ngày, một tiếng nổ vang lên đúng giờ dần, coi đá hình thai người nứt ra. Dù lúc đó không biết sấm chớp hay vật gì tác động, nhưng theo tương truyền thì hòn đá đã tự động nứt một cách bất ngờ. Một vị linh chân xuất hiện mang hình hài con người và được gọi là Bàn Cổ. Ban đầu vừa khi sinh ra, thần đã ngay lập tức bắt đầu tập đi, tập nói, tập chạy, được nuôi lớn nhờ hấp gió, nuốt sương, ăn hoa quả mà trở nên cao lớn. Vị thần ấy được mô tả là cao trăm thước với sức mạnh vô địch, thân hình to lớn lông mọc đầy mình, phần đầu có hình dạng đầu rồng. Một ngày nọ, sau khi thần chạy về phía tây thì bất ngờ tìm thấy được một cây búa và một chiếc dùi. Hai vật này được người dân ghi chép là cân nặng lên đến 1000 cân, được xem là những báu vật của thần linh, không ai có thể lấy lên được. Tuy nhiên, Bàn Cổ tay phải nâng búa, tay trái lấy dùi, một trận kinh thiên động địa diễn ra trong chớp nhoáng, dường như đánh dấu một thời kỳ mở ra của đất trời, của vũ trụ. Và từ lúc này, câu chuyện khai sinh lập địa của Bàn Cổ bắt đầu. Lúc này, trời và đất còn gần nhau, mọi thứ đều tối sầm, chưa có sự sống. Thần cảm thấy không gian này vô cùng chật chội, liền dùng một cái rìu phá tan khối hỗn độn. Khối hỗn độn ấy mới được chia làm hai phần. Phần nhẹ mà trong mỗi ngày đều bay lên cao, hình thành bầu trời, phần nặng rơi xuống thấp, vì thế hình thành mặt đất. Giữa trời và đất, Bàn Cổ lấy thân mình để chống đỡ nó lên cao hơn. Thần càng lớn càng cao, trở thành đầu đội trời, chân đạp đất, thì bầu trời và mặt đất cũng theo đó mà biến thành như ngày hôm nay. Thuở đó, thần đã ước rằng có thể phân biệt trời đất dễ dàng. Khi lời hỉnh cầu vừa dứt, có tiếng sấm nổ vang trời, đất trời hiện rõ, vạn vật sinh sôi nảy nở, chỉ đất là mẹ, chỉ trời là cha, còn muôn loài là con. Từ đó, vạn vật gọi thần là Thái Thượng Đạo Quân, là thiên tử, con trời. Theo phong tục thời phong kiến thì đây là vị vua đầu tiên của Trung Hoa. Thế gian muôn người, muôn vật gọi thần là Hỗn Độn Thị. Bàn Cổ đã trị vì suốt hàng ngàn năm liền trên cõi đất trời. Theo sách sử, thần thọ được 18.000 tuổi, sau đó quy tiên về trời. Những người kế tiếp trị vì đất nước là Thiên Hoàng, Địa Hoàng và Nhân Hoàng. Câu chuyện sau khi Bàn Cổ quy tiên vẫn khiến rất nhiều người tò mò. Theo truyền thuyết, có rất nhiều câu chuyện khác nhau liên quan đến thần. Thuật Dị Ký viết rằng, sau khi thần chết thì mắt trái ông hóa thành mặt trời, mắt phải hóa thành mặt trăng và máu ông trở thành dòng sông. Tóc biến thành tinh tú, còn phần râu ria thì biến thành các cây thảo mộc quý. Da thịt chuyển hóa thành đất đai, xương cốt thì tạo thành các loài đá quý là vàng và châu báu như ngọc ngà, còn mồ hôi của ông thì hóa thành cơn mưa. Ngũ quan của ông được gọi thành 5 phía đất trời, trong đó đầu là Đông Nhạc, hai chân là Tây Nhạc, tay phải gọi là Bắc Nhạc, còn lại tay trái và phần bụng lần lượt là Nam Nhạc và Trung Nhạc. Đối với người Trung Quốc thì Bàn Cổ chính là một vị thần tạo nên trời đất. Thời Tần, thời Hán, trong phong thần diễn nghĩa thì Bàn Cổ được xem là vị thần độc lập. Theo thuyết này, ông tồn tại và có công lực ngang với Hồng Quân Lão Tổ. Tuy nhiên, thuyết này lại nói khá ít về ông, chỉ có chi tiết nói rằng thần đã biến mất đầy bí ẩn sau khi hoàn thành nhiệm vụ. Có rất nhiều truyền thuyết khác nhau viết về nhân vật này, nhưng ít bàn đến ông sau khi quy tiên. Đa phần các nhà sử học đều cho rằng vì hao tổn nguyên khí nên ông đã quy tiên. Việc khai thiên lập địa sáng tạo vũ trụ khiến ông mất đi thần lực và không thể trụ lâu trên thế gian. Nên dù là thần, là thiên tử, con của trời đất thì ông cũng không thể tồn tại được lâu. Bàn Cổ sống được hơn 18.000 tuổi rồi quy tiên. Từ khi ông mất đi thì lúc ấy khoảng không gian dần trở nên trống trải hơn. Tương truyền, Bàn Cổ có 3 người con là Phục Hy, Nữ Oa và Hoa Tư. Sau này Nữ Oa cũng là một vị thần có khả năng tạo nên con người. Cảm thấy thế gian hiện tại quá trống trải nên đã dùng đất sét và nước tạo nên con người như chúng ta lúc bấy giờ. Bàn Cổ là một nhân vật được lưu truyền từ đời này sang đời khác của văn hóa Trung Hoa. Đến nay, Ngài như một đức tin về sự hiện diện của thần linh trong văn hóa nước này. Dù cho là đã có nhiều nhà sử học, nhà khảo cổ tìm thấy những nguồn gốc cho sự hình thành của loài người, nhưng theo người Trung thì vị thần này vẫn được công nhận với hành trình khai thiên lập địa.